Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách kỹ thuật trồng củ khoai lủi, khoai sọ nhé, khoai môn đấy các bạn. Đây là đất của mình này, mình đã cày lên rồi. Đây liền bờ thì người ta vẫn chưa thu hoạch ngô. Ngô đây các bạn, đấy. Ngô người ta vẫn chưa thu hoạch. Thế nhưng mà như nhà mình đây thì mình thu hoạch xong và mình cũng không phun thuốc trừ cỏ gì, mình chỉ chặt cây ngô thôi. Xong bắt đầu mình mới cày lên. Riêng cái đất trồng khoai lủi khoai sọ này thì các bạn hãy làm sao cho cày lên, cho cày cuốc lên cho thật tơi xốp nhé các bạn. Cái hòn cỏ này thì chúng ta không lo lắm, bởi vì là chúng ta rồng xong rồi chúng ta còn phủ lên, thì phủ mà không rồi chúng ta phun thuốc trừ cỏ. Thì các bạn, mình đã cày và mình hót luống như thế này, hót rãnh. Cái khoai lủi này á, thì các bạn không nên cho nó bị úng nước là nó sẽ thối nhé các bạn nhé. Và đây mình đã cày và mình hót lên đây rồi. Và đây các bạn xem, mình đã cuốc hố, mình trồng đây. Hàng cách hàng thì khoảng 65 đến 70 phân. Và cây cách cây thì các bạn cho mình khoảng độ 30 đến 35 phân. Đó. Đấy, đây là mình cho phân tổng hợp. Mỗi một hố mình cho một nắm nho nhỏ hoặc một nắm to. Đấy là tùy theo các bạn. Nhưng các bạn hãy cho xuống dưới cùng nhé. Đấy, cái phân bón lót này, phân NPK bón lót nha các bạn nhé. Thế xong cái phân NPK bón lót này thì các bạn hãy cho một lớp phân chuồng lên cho mình này. Đó. Một lớp phân chuồng, các bạn trộn chấu, phân chuồng trộn chấu nhé. Trời nó đang mưa các bạn ạ. Đấy, các bạn hãy cho như thế này cho mình. Và đây các bạn xem này. Nếu các bạn có phân chuồng trộn chấu, các bạn càng cho nhiều càng tốt. Đấy, nếu mà không có phân chuồng trộn chấu, các bạn cho phân chuồng, các loại phân chuồng đều được. Đấy, đây là mình đã cuốc hố mà mình cho phân đây rồi. Và đây là cái củ khoai giống của mình nhé. Khoai của mình thì mình trồng cái khoai lủi, khoai sọ ấy các bạn. Thì đây nó là những cái củ khoai mẹ, khoai cái. Và kể cả những củ khoai con của các bạn cũng có thể trồng được nhé các bạn. Không sao hết cả. Và bây giờ các bạn hãy đống phân nó như thế này thì các bạn hãy đặt lên trên chốc. Đấy, hãy đặt cái mầm nó lên trên chốc cho mình. Đó. Và đây mình đã thả củ của nó rồi đây các bạn. Từng khóm một củ. Thế xong các bạn hãy lấp kín củ đi. Các bạn không cần phải lấp sâu nhé. Riêng cái khoai này thì các bạn hãy lấp nó kín củ đi thôi là được. Các bạn chỉ cần lấp kín cho mình. Thế và các bạn khi lấp xong, nếu như các bạn không có cái rơm, cái dạ hay cái cỏ, cái rác các bạn phủ lên, thì các bạn hãy mua cái thuốc trừ cỏ hạt, các bạn phun một lượt cho mình nhé. Phun một lượt để cho cỏ con nó khỏi mọc. Thế còn nếu như các bạn mà có cái rơm, cái dạ hay là cái cỏ khô ấy, các bạn phủ lên trên chốc một lớp cho mình, thì các bạn không cần phải phun thuốc trừ cỏ nhé các bạn. Thì cái nếu như các bạn có cái rơm dạ đến các bạn phủ thì nó rất là tốt, bởi vì thứ nhất là nó không mọc cỏ, thứ hai là nó giữ cái độ ẩm cho cây khoai của chúng ta nó mọc đều và nó phát triển tốt hơn. Các bạn lưu ý cho mình nhé. Thứ nhất là đất các bạn phải tơi xốp. Đấy, cày học cuốc các bạn cuốc cho tơi xốp. Thứ hai là các bạn không nên cho nó quá úng nước. Nếu như cái ruộng nào úng nước thì các bạn hãy rót rãnh như này cho mình. Thứ ba nữa là các bạn cho phân tổng hợp NPK thì các bạn hãy cho xuống dưới cùng. Các bạn hãy cho xuống dưới cùng cho mình nhé. Đấy. Và thứ tư nữa xong các bạn hãy cho cái lượt phân chuồng lên trên chốc.
Đấy, xong thứ năm nữa là các bạn hãy cho củ khoai lên trên chốc cái đống phân chuồng. Và thứ sáu là các bạn hãy lấp đất mỏng thôi, không cần lấp dày, và lấp kín nửa hở thì củ khoai của chúng ta nó mọc rất nhanh và sau này nó đẻ rất là nhiều. Đó. Thế sao còn nữa thì các bạn hãy tiếp theo các bạn hãy phun thuốc trừ cỏ hạt. Và nếu như các bạn có điều kiện phủ rơm, phủ dạ hay hoặc là phủ cái cỏ khô thì các bạn hãy phủ lên cho mình một lớp. Và trên đây mình đã chia sẻ với các bạn cách trồng khoai lủi, khoai sọ, khoai môn đấy các bạn. Và cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chúc các bạn thành công trong cách trồng khoai. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.